Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Sương Cooking Food. Nay nhà Sương chia sẻ cái cách làm rau lang luộc xong có độ giòn ngon nhưng vẫn giữ được cái màu xanh lá cây rất đẹp và bắt mắt, và cách làm mắm nêm để chấm với rau lang luộc rất ngon nha các bạn, mà ai cũng có thể làm được ha. Mời các bạn cùng làm với mình nha. Nguyên liệu ở đây mình có là một bó rau lang ha các bạn. Sáng nay mình đi chợ mình mua một bó rau lang như thế này nè, chắc tầm khoảng nửa ký á. 2 chiếc ớt hiểm và một cái tỏi. Đây là mình dùng tỏi Lý Sơn, và một trái chanh để mình làm nước chấm ha. Và đây nữa là chai mắm nêm. Đây là nước mắm nêm nguyên chất ngon lắm các bạn. Nước mắm này là mẹ mình ở quê gửi vào ha. Mình mua bó lang này ha, tầm có 8k, nhưng mà nó rất ngon các bạn. Này mình luộc mình chấm nước mắm là đúng bài luôn ha. Mình lựa cái rau nó có cái màu xanh lá như thế này, nó rau nó non nha các bạn. Các bạn lựa cái màu mà nó sậm thì nó hơi bị già, nó già thì mình không nên mua ha. Mình lựa cái non thì mình ăn nó sẽ ngon hơn ha. Và mình lặt ở trên đọt xuống này, mình lặt hết những cái lá nào già thì mình bứt nó sẽ không có đi, còn những cái lá non á, thì mình bứt là nó ra liền, nó nghe rốt là ra hết á, nó non là ra hết đó các bạn. Nhìn cái cọng rau thấy ngon quá ha các bạn. Rau lang á, khi luộc nó rất là ngon. Khi mình lặt rau lang á, thì cái nhựa của rau lang nó dính vào đôi tay của mình rất là khó chịu, nhưng mà không sao, mình lặt xong mình lát mình lấy cái phần nước chanh đó các bạn chà cái miếng chanh, các bạn chà thì cái tay của mình nó sẽ sạch lại ha. Tiếp tục mình lặt cho đến khi hết rau nha các bạn. Mình lặt xong bây giờ mình mang mình đi rửa ha. Mình rửa rau lang á, mình rửa thì mình cho vào đây 1 muỗng muối nha các bạn. Mình rửa cho sạch tầm 3-4 nước để rau lang của mình nó được sạch ha. Bắt một cái nồi nước tầm khoảng 1,5 lít đến 2 lít để cho nó ngập cái phần rau lang, rồi khi mình luộc rau lang của mình nó sẽ xanh hơn ha. Khi luộc thì mình sẽ cho vào đây nửa muỗng đường và nửa muỗng muối nha các bạn. Nước trong nồi của mình giờ nó cũng đã bắt đầu sôi nè. Các bạn phải để cho nước thiệt sôi ha, thì các bạn mới thả rau lang vô, các bạn luộc đường với muối để nó giúp cho cái rau lang của mình nó xanh hơn ha, và thêm cái vị đậm đà trong rau ha. Lấy đũa các bạn để cho cái phần rau lang nó dưới cái mặt nước ha, nước nó phải ngập lên cái rau lang ha, rồi mình trở lại trong vòng rất là nhanh nha các bạn. Mình canh mà giờ mà nó sôi lên á, mình nhúng rồi là mình đậy nếp lại trong vòng chừng tầm 1 phút là mình dỡ ra, là bắt đầu mình trở lại là mình vớt ra để cho cái rau của mình nó vừa giòn mà nó vừa có cái màu xanh đẹp nha các bạn. Các bạn nhớ nhanh tay các bạn vớt ra, các bạn đừng có để lâu quá là cái phần lá của rau lang á, mình ăn nó sẽ không còn giòn mà nó sẽ bị nhớt nha các bạn. Mình để rau đây cho nó ráo, giờ mình qua làm nước chấm ha các bạn. Thì tỏi mình lột ra và ớt mình cắt như thế này nè. Bạn nào ăn ít cay thì mình dùng ớt sần, còn bạn nào ăn cay được thì mình làm 1 trái hoặc là 2 trái tùy ở các bạn ha. Rồi tỏi thì mình cũng đã lột qua thế này nè, rồi giờ mình mang đi giã ha. Cho vào đây 1 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm,
và một muỗng nước lọc nha các bạn, với một muỗng nước cốt chanh ha. Độ mặn của vị mắm khác nhau, các bạn gia giảm sao thấy vừa ý mình là được ha. Mình đánh đều cho nó tan cái phần đường ha. Đây là chén nước mắm mình đã làm xong rồi các bạn. Nhìn rất là thơm, nó thơm mùi chanh và nước mắm rất là thơm luôn, ngon luôn á. Này mà mình chấm nước với rau lên là ngon luôn. Nước chấm mình đã làm xong, giờ mình quay trở lại rổ rau nha các bạn. Rau của mình giờ này nó ráo nước rồi nè. Bây giờ mình gấp ra dĩa và thưởng thức là xong ha. Chúc các bạn làm thành công nhé. Sương cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn video lần sau. Bye bye.